Xin kính chào toàn thể quý bà cô chú, các anh chị và các bạn. Lời đầu tiên cho Hạnh gửi lời chúc sức khỏe, bình an, thịnh vượng đến toàn thể quý bà cô chú, các anh chị, các bạn. Hôm nay thì Hạnh đi dạo bờ biển vào một ngày mùa hè. Tuy nhiên thời tiết thì nó không có được đẹp, khá là âm u. Tại vì do ở cái tháng này á, là Nhật đang vào mùa mưa, nên là à, thời tiết nó không có được sáng đẹp lắm, mà mong quý bà cô chú các anh chị mình cùng xem mà thông cảm cho cái thời tiết hôm nay. Xin kính mời quý bà cô chú các anh chị mình cùng dạo biển với Hạnh nha. Giới thiệu tới quý bà cô chú anh chị mình, đường đi ra biển là mình sẽ đi dọc dây dài dài tới phía trước. Khúc này thì Hạnh đã đi gần tới bên bờ biển rồi. Và Hạnh thấy ở phía trước là cũng có khá là nhiều người nè. Rồi có nguyên một cái đàn hải âu đang bay lượn ở trên trời nữa. Mùa này thì mùa hè mát mẻ nên mọi người đi ra biển để đi dạo cũng khá là đông. Do hôm nay thời tiết nó cũng không có được đẹp lắm, trời thì không có nắng, âm u, nên là nó không có được sáng vô cái video. Mong là quý ông bà cô chú anh chị mình thông cảm. Cái con đường này thì nó chạy dọc theo bờ biển. Bờ biển này khá là dài, khoảng mấy cây số luôn. Nó nối từ bờ này sang tới bờ kia. Từ cái chỗ Hạnh bây giờ nếu mà mình đi ngược lại thì mình chạy dọc xuống ở nữa là ở phía dưới kia nó cũng có một cái công viên. Mà công viên lúc trước là Hạnh đi vào mùa đông thì có dịp Hạnh sẽ xuống dưới kia, Hạnh sẽ quay lại tiếp cái mùa hè. Thì cái khúc này là Hạnh thấy mấy cái đàn mà hải âu nè, nó bay rồi nó xà xà xuống, thấy nó cũng thú vị. Nó bay lượn từng đàn nên Hạnh muốn ghé lại đây để quay lại cái khúc này tới cho quý bà cô chú anh chị mình cùng xem. Còn cái con đường này bên trong này thì cũng có cây cối xanh tươi nè. Một bên là biển, rồi một bên để có mấy cái nhà mát để mình ngồi mình nghỉ mát nữa. Mùa hè mưa nhiều nên là cây cối nó rất là phát triển. Có hai cái bác người Nhật đang ngồi chơi dù anh trước là chờ để mà luyện thức ăn cho mấy cái con chim hải âu. Mà không biết mấy cái con này là nó tên gì, con quạ hay là hải âu biển, mà nó cũng hơi to to, mà nó xà rất là nhanh. Ơi Hạnh đứng đây Hạnh quay mà nó xà trên đầu mình á, nhưng mà nó không có đụng trúng mình đâu, nó chỉ xà xuống, nó gắp thức ăn thôi rồi nó bay lên. Một cái cảm giác rất là ấn tượng là mình đứng mình tưởng tượng như là nó bay sợt ngang cái đầu mình á. Rồi là hai cái bác này nè, kiểu như là ra đây cho mấy cái con này ăn là một cái niềm vui cuối tuần hay sao là cứ ngồi ngay đó rồi canh để luyện đồ ăn cho mấy cái con chim này. Hai bác này nè rất là dễ thương. Có một nhóm người Việt đang đứng xem hai bác này cho ăn rồi hai bác mới đưa đồ ăn và hỏi là mấy anh chị đó có muốn luyện thức ăn cho mấy con chim này không, thì bác đưa cho. Cái phía trước Hạnh đây là cái cầu Tình Duyên, ở đây là Gamagori, cái tỉnh của Hạnh đang sinh sống ở thành phố nó nổi tiếng. Mọi người có thể đi qua đó để cầu nguyện. Tuy nhiên thì đa số mọi người đi đó để tham quan, còn cầu cái gì thì mình không biết, đó là tự tâm mỗi người. Tháng trước thì vào khoảng mười mấy tháng 5 là ở chỗ này nó có người ta nước nó rút xuống người ta cho bắt nghêu
mình cào lên được bao nhiêu thì cân ký tính tiền, là 1 ký là 2 ký, chứ 2 ký là 1 sen 2 là cỡ khoảng 200 mấy ngàn tiền Việt Nam á. Mà lúc đó thì Hạnh ở Việt Nam mới qua, nó bị kiểu như thời tiết nó không quen, cái nó bị bệnh, cái Hạnh không có đi ra đây quay được, nên là nay là cũng cả tháng rồi. Nên bây giờ nước nó đang lên, nó sát bờ vậy, đâu có cào nghêu cào sò được đâu, là chỉ là đi tham quan ngắm cảnh, rồi là đi vô cái đền đó để cầu nguyện tham quan cái đền thôi. Hôm nay á, thì có khá là nhiều du khách, người Trung Quốc có nè, người Hàn Quốc cũng có nè, rồi Đài Loan cũng có, rồi là nước giống như là Peru hay là Indo gì đó, cũng có khá là nhiều người. Tại vì Hạnh thấy lạ lạ mà nói tiếng nước ngoài á, mình nghe mình hiểu được một cái số nước á. Rồi người Nhật cũng có nè, rồi Việt Nam cũng có nè. Đa số là mọi người rảnh cuối tuần ra đây để đi dạo. Cái bờ biển này á, thì không có tắm được, là chủ yếu là chỉ đi dạo rồi. Ít thấy ai xuống đây mà tắm lắm. Nhiều khi á, nước nó rút xuống bớt thì có mấy em nhỏ xuống đi lội ở dưới chơi thôi, chứ ít thấy ai mà tắm giống như biển Vũng Tàu Việt Nam mình á. Với lại là người ta chỉ đi để ngắm cảnh dạo cho vui thôi. Hạnh thấy là đa số là ở trên bờ không à. Ở phía trước này nè có mấy em nhỏ đi lội xuống dưới thôi, chứ còn là đa số cái bờ biển này mọi người chỉ ngồi ở trên ngắm cảnh, đi dạo và đi vào cái đền đó để bên trong mà cầu nguyện thôi. Toàn bộ cái khung cảnh ở đây nè, có cây cối xung quanh, rồi ở mé bên phía ở trước đó là có một cái đền nữa, rồi là có khách sạn ở trên kia. Hạnh chưa có vô cái khách sạn đó để quay được nữa, tại vì là mùa này á, thời tiết nó vào mùa mưa rồi, cho nên là quay vô nó không có ánh sáng, nó không có đẹp, với lại là trời mưa là Hạnh không có đi được. Là bữa nay là chủ nhật mà trời nó âm u như thế này á, là cũng tranh thủ để Hạnh đi đây. Hạnh ghé cái chỗ này thì nó rất là gần nhà Hạnh, mình đạp xe chỉ có 15 phút thôi. Rồi gần cái chỗ mà Hạnh đi mua rau củ á, là cái chợ của người Nhật người ta bán kêu bằng chợ Chùm Hổm đó. Thì như vậy. Nay Hạnh phải đeo mắt kiếng vô, tại vì trời này nó làm cho con mắt mình nó khó chịu lắm. Mình nó ra nắng không nắng mà nó ui cái kiểu như nè, ra ngoài trời này nó dễ làm cho mình bị nheo mắt á, nên là mong quý bà cô chú mình thông cảm, đeo mắt kiếng vô cho nó đỡ nheo mắt, chứ không phải là điều gì đâu. Thì Hạnh sẽ đi vòng vòng cái khu này và muốn giới thiệu tới quý bà cô chú mình xem là cái ngày hè ở Nhật nó có hoạt động gì, rồi là ở bãi biển thì mọi người sinh hoạt ra làm sao. Đây là toàn bộ cái khung cảnh. Thời tiết này 22 độ nhưng mà thấy nó cũng hơi là nóng. Phía đằng kia có hai anh chị đang nằm ở dưới bãi cỏ, vừa phơi nắng vừa thư giãn, nhìn cũng rất là thú vị. Mùa hè này là thời tiết đã khá là mát rồi, nên là mọi người ra đây để ngắm cảnh, đi dạo, thưởng thức những cái cảnh đẹp, rồi là vừa ngắm cảnh vừa để mà
thư giãn, xả stress sau một tuần làm việc. Xin giới thiệu tới quý ông bà cô chú, các anh chị và các bạn, đây là toàn cái cảnh biển. Như cái khung cảnh ở đằng trước á, là bên trong kia là một cái đảo, quần đảo nó rất là nhỏ. Cái cầu này nè, thì lúc trước Hạnh cũng đã quay rồi, là cũng đi hồi Tết Tây rồi, nhưng mà lúc đó mình đi vào mùa đó là đang mùa đông, còn bây giờ mình quay trở lại là mùa hè. Thì là coi là ở đây nó có những cái hoạt động gì. Thì bữa đây là ngày chủ nhật nè, nên là cũng có rất là nhiều người để ra đây mà ngắm biển, đi dạo. Tuy nhiên thời tiết thì nó khá là âm u, có lẽ là chiều sẽ mưa, cho nên là quay vô video có lẽ nó sẽ không có được rõ cho lắm, mong quý bà cô chú các anh chị mình thông cảm. Đây là một cái vị tướng, đây là một cái vị tướng của cái nơi thành phố này nè. Người ta đã lập lên cái tượng của ông để tưởng niệm, tưởng nhớ và hướng ra biển, để mà có thể là ngày xưa là tướng canh giữ cái vùng này nè được an toàn, cho nên là bây giờ người dân ở đây đã lập tượng và tôn thờ tưởng nhớ tới ông. Và đây là toàn bộ khung cảnh biển chủ nhật, trời âm u, khá là âm u. Phía dưới đây là cái bãi xe. Bãi xe này hình như là có tốn phí, mình vô đây mình phải trả phí. Mình đậu xe ở đây để cho mọi người đi tham quan du lịch cái khu này. Giờ Hạnh đi ngược lại, ở phía trên này là cái đường này mình đi vô nè, hồi nãy là Hạnh đi từ phía kia, Hạnh đi ra. Ngày chủ nhật thì cũng có khá là, hôm nay là chủ nhật nhưng mà với cái lượng khách như thế này, có Hạnh nghĩ là nó cũng hơi ít hơn bình thường. Nếu bình thường mà nó có lễ hội hay là có những cái hội chợ á, thì mọi người sẽ tập trung ở đây đông hơn. Có những cái nhà mát nè để cho mình ngồi, mình thư giãn, ngắm cảnh hay là ăn uống. Hồi nãy là ở đằng kia nó có những cái con hải âu biển, nó bay, nó xà xuống để nó kiếm đồ ăn. Đưa tới đây nó cũng dài và cũng kết thúc cái buổi đi ngắm biển hôm nay. Hạnh xin chân thành cảm ơn quý bà cô chú, các anh chị và các bạn đã luôn đồng hành ủng hộ để giúp cho những cái hình ảnh này nó sẽ lan tỏa đến nhiều người hơn. Hạnh xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại ở video sau. Xin chào tạm biệt.